Chào các bạn đến kênh xem cách 24 giờ. Kawasaki ZX-10R vẻ đẹp uy nghi từ Superbike hàng đầu của giải đua WSBK. Superbike ZX-10R là một trong những chiếc xe mạnh nhất hiện nay, vượt ngưỡng 200 mã lực, mang thiết kế hầm hố cùng với có động cơ mạnh mẽ, không ngừng thay đổi bản thân qua từng thời kỳ và chiếm số lượng đông đảo trong cái giải đua WSBK và được chủ nhân hoàn thiện vẻ đẹp của nó qua bộ cánh hoàn toàn mới. Vẫn giữ ngôn ngữ thiết kế hầm hố, góc cạnh truyền thống. Vẻ đẹp được hoàn thiện hơn với cái tông màu đen mờ, tem dạ quang khá là mắt. Cái cụm đèn pha kép góc cạnh kết hợp cùng với dải led định vị sắc sảo là chi tiết gây ấn tượng phần đầu xe. Tài lái thấp, cây hút gió lớn giúp chiếc xe đạt được hiệu quả cái nột rất tốt. Tăng vẻ đẹp hầm hố từ kính chắn gió MRA. Thay đổi một số chi tiết như cụm phanh tay thắng, tay con TMW mắc in từ Ý và cố vị trí tay cầm là trang bị càng bảo vệ latex rất quen thuộc nhằm bảo vệ cản cái sức gió và bảo vệ tay người lái. Ở trung tâm tay lái là trợ lực Holding điện tử được Kawa trang bị riêng cho đứa con cưng của mình. Bình xăng thiết kế tròn với dung tích tối đa 17 lít. Hai bên hông là cái ốp Storm Grip. Phía sau xe phần đuôi được thay đổi với thiết kế ốp yên phụ cơ bắp. Cái đèn hậu thiết kế cũng y hệt như cái mẫu Z1000 đương đại. Sẽ được trang bị bộ mâm 3 chấu hợp kim, thiết kế hiệu quả khí động học, làm cho chiếc Superbike giúp tối ưu cái lực gió ép lên thân xe, tăng khả năng bám đường cũng như là chống bốc đầu. Hệ thống treo trước của Showa kèm cái bình khí nén, cái bộ phanh kép của Rainbow mặc định. Cùng với người anh em của mình nhà Kawa Z1000, cái cỗ máy là 4 xanh thẳng hàng cho âm thanh trầm ấm, phát ra tiếng hú rất đặc trưng. Động cơ 998cc, 4 xanh DOC 16 van, làm máy bằng nước, công suất cực đại 200 mã lực và 200 mã lực khi trang bị thêm rem A. Mô men xoắn 113,5 Nm, tốc độ tối đa 299 km/h, tăng tốc từ 0 đến 100 km/h mất trong vòng là 29 giây. Hộp số là 6 tấc. Xe được trang bị hộp số 6 cấp nhằm tăng thêm cái độ phấn khích cho người cầm lái. Cái sự thay đổi từ ống xả Optim Racing Full System với cái màu sắc cũng rất là bắt. Kawasaki Ninja ZX-10R, đối thủ chính của chiếc Honda CBR 1000RR, Yamaha N1, BMW S1000RR và Ducati 959 Banguela. Exciter 105 độ rất mạnh mẽ với dàn áo chuyển màu đẹp phá cách. Cái Exciter 105 là một dòng xe con tay rất nhiều phong cách độ chế khác nhau, từ dàn áo chế lên cái mũ của LC 105 hoặc là xuống dàn áo được khác vân. Tuy tất cả theo cái sở thích của chủ xe muốn hướng tới cái chiến mã của mình theo phong cách nào. Khoác trên mình một cái phong cách đầy ấn tượng với một cánh chuyển màu từng góc nhìn và đầy sang chảnh, sắc nét. Ngoài ra sẽ còn được trang bị rất nhiều món đồ chơi chất. Dàn đầu xế độ được trang bị thêm tay thắng của Rainbow, bình điều rời Rizoma, cái mẫu mới, kính của Rizoma Tomos và bao tay chữ CNC. Dàn chân trước trở nên hầm hố hơn với trang phục Jetty, đĩa gaffer, dây dờ Morin. Ngoài ra xe còn có phần lốc mái đen rất nổi bật với ốc vàng. Các chân Biker version 2 dài hơn, ít góc cạnh hơn, thích hợp cho các bạn không ít cái sự rườm rà. Gấp nhôm của Racing Boy đầy cứng cáp và mâm Aso. Phần về sau được chủ nhân bỏ đi để lộ ra bờ mông đầy gợi cảm. Cảm ơn bạn dẫn đến tiếp, nhớ like, subscribe.